để cho nó nguội tí á. Để nguội tí xem nó gọi em. Đấy chị thử luôn túi đấy đi để quay luôn. Này thì ấy hơn, cái này thì mỏng hơn. Chỉnh thời gian ngắn thôi. Này nó bằng cái túi này nó khác à, để xem là thử bóc xem nào. Đó, khi để nguội đi thì bóc nó khó bóc hơn chút xíu. Lấy lại độ zoom. Đấy, khi mà hàn xong rồi bóc ra thì nó không nhét, em phải lấy lại zoom cho nó. Đấy, thấy chưa? Lấy lại zoom, đừng để cho nó đấy, bóc ra, khi mà bóc ra chất lượng màng nó không được tốt lắm.